Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 11 tháng 11. Thưa quý vị, các cơ quan tình báo đều có vai trò tối quan trọng đối với nền an ninh và sự thịnh vượng của mỗi một quốc gia. Trong thế giới tình báo, thông tin là vua, càng nắm được nhiều thông tin càng tốt. Thế nhưng khi mối bất hòa giữa Mỹ và Trung Quốc không ngừng hạ nhiệt, dường như Washington gặp trở ngại dự đoán bước đi tiếp theo của Bắc Kinh. Việc này có liên quan đến hoạt động tình báo của Mỹ hay không? Lý do gì khiến Mỹ gặp trắc trở? Xin mời quý vị cùng FBNC tìm hiểu thông tin này trong phần điểm nóng FBNC hôm nay. Theo trang tin Bloomberg, giới chức Mỹ đang đau đầu vì thiếu thông tin tình báo từ các quan chức cấp cao nhất trong chính quyền Chủ tịch Tập Cận Bình. Điều này khiến việc đoán trước các bước đi của Bắc Kinh trở nên khó khăn hơn cho Washington. Đề nghị được giấu tên, một số quan chức Mỹ nói rằng Trung Quốc đang trở thành mục tiêu khó nhằn hơn, trong khi nhu cầu do thám Trung Quốc đang cấp bách giữa lúc căng thẳng tăng cao vì các vấn đề từ Đài Loan đến công nghệ. Bloomberg nhấn mạnh, các quan chức của cả chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump và Tổng thống đương nhiệm Joe Biden đều tỏ ra bất ngờ về các động thái củng cố sức mạnh từ chính quyền Bắc Kinh. Trong đó có thể kể đến như việc siết chặt kiểm soát Hồng Kông, bành trướng tại Biển Đông hay giới hạn cuộc điều tra nguồn gốc virus corona. Theo các quan chức này, có hai lý do khiến tình báo Mỹ gặp khó khăn trong việc cung cấp thông tin mà các nhà hoạch định chính sách yêu cầu. Một là Bắc Kinh đã làm tổn hại đáng kể mạng lưới tình báo của Mỹ tại Trung Quốc từ trước thời ông Tập. Hai là Hoa Kỳ thiếu hụt nhân lực biết tiếng Hoa phổ thông. Bình luận về vấn đề này, cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ ông John Bolton chia sẻ, thông tin tình báo của chúng tôi đã thiếu hụt trong nhiều thập kỷ. Tôi chưa bao giờ cảm thấy mình có đủ tin tình báo. Tôi luôn sẵn sàng lắng nghe thêm. Tôi chưa bao giờ thỏa mãn. Theo Bloomberg, tình trạng thiếu hụt thông tin tình báo của Mỹ ngày càng trầm trọng. Điều này đang tạo ra trở ngại trong việc đoán trước con đường chính trị tương lai của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Tuần này, Trung Quốc đang tổ chức hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng của Trung Quốc. Sự kiện lần này dự kiến sẽ thông qua một văn kiện mang tính lịch sử. Qua đó có thể cho thấy ông Tập có tiếp tục lãnh đạo Trung Quốc thêm 5 năm nữa hay không. Giữa lúc thiếu thông tin tình báo, tờ Taiwan News hôm 11 tháng 11 đưa tin một nhóm nghị sĩ Mỹ đang có chuyến thăm bất ngờ đến Đài Loan và đã gặp hàng loạt quan chức cấp cao, bao gồm lãnh đạo Thái Anh Văn. Các bên thảo luận về mối đe dọa quân sự ngày càng nguy hiểm từ Bắc Kinh. Phái đoàn 13 người của Mỹ tới Đài Bắc trên máy bay C-40A của Hải quân Mỹ vào hôm thứ Ba 9 tháng 11 mà không công bố trước. Theo truyền thông địa phương, lãnh đạo phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính đã tiếp đón phái đoàn Mỹ đến thăm cơ quan này. Trước đó, Trung tướng Yang Jing-se, sếp tình báo Đài Loan, đã trao đổi thông tin ngắn gọn với phía Mỹ về hành động gây áp lực tăng cường của quân đội Trung Quốc đối với hòn đảo. Được biết, các chiến dịch phản gián của Bắc Kinh đã gây tổn hại nghiêm trọng đến mạng lưới của cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA. Ngay khi CIA tuyên bố thành lập Trung tâm Sứ mệnh Trung Quốc hồi tháng 10, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã phản ứng gay gắt, cho rằng đây là một hành động điển hình của tư duy chiến tranh lạnh. Bắc Kinh kêu gọi Mỹ nhìn nhận sự phát triển của Trung Quốc và mối quan hệ Mỹ-Trung bằng sự khách quan hơn. Quý vị đang theo dõi Điểm tin quốc tế. Tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, ngay trước thềm hội nghị trực tuyến với Tổng thống Joe Biden, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có phát biểu đáng chú ý. Ông nói khu vực châu Á-Thái Bình Dương không nên trở về giai đoạn căng thẳng thời chiến tranh lạnh. Đây cũng là tuyên bố trong đoạn video ông gửi đến diễn đàn CEO bên lề thượng đỉnh APEC. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng lúc 14 giờ 30 trên kênh FBNC để biết thêm chi tiết. Liên quan đến vấn đề Đài Loan, theo báo cáo phòng vệ 2021 mới được công bố của Đài Loan, Trung Quốc đang tăng cường khả năng thu thập thông tin tình báo nhằm vào Đài Loan và điều đó được cho là đe dọa đến hòn đảo này. Theo đó, các hành động do thám bao gồm việc Trung Quốc sử dụng các tàu thu thập thông tin tình báo ở eo biển Đài Loan. FBNC đã đề cập đến thông tin này ở bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ. Xin mời quý vị xem lại để hiểu rõ hơn về vụ việc. Về phía Mỹ, mới đây, Ngoại trưởng Antony Blinken bất ngờ tuyên bố Mỹ và các đồng minh sẽ hành động nếu Trung Quốc dùng vũ lực thay đổi hiện trạng ở eo biển Đài Loan. Tuy nhiên, ông không làm rõ hành động ở đây là gì. Ngoại trưởng cũng lặp lại những tuyên bố lâu dài về vai trò của Washington trong việc hỗ trợ củng cố năng lực phòng vệ của Đài Loan. Trong khi đó, từ phía Nhật Bản, Thủ tướng Shinzo Abe đang có kế hoạch thăm Đài Loan vào năm tới. Theo các báo cáo cho biết, không chỉ thể hiện sự ủng hộ dành cho hòn đảo, chuyến đi này còn có khả năng là một động thái kiểm tra tân Thủ tướng Fumio Kishida và Bộ trưởng Ngoại giao Hayashi Yoshimasa. Ở một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Nga mới đây cho biết rằng một chiếc máy bay do thám E-8C của Mỹ đã bay rất sát biên giới Nga với khoảng cách chỉ 35 km trong nhiều giờ liền.
Bộ cho biết trong toàn bộ thời gian bay qua Biển Đen, máy bay giám sát của Không quân Hoa Kỳ đã được theo dõi bởi các radar của đơn vị tên lửa phòng không thuộc lực lượng hàng không vũ trụ quân đội Nga. Cũng liên quan đến Nga, để gửi thêm tín hiệu hỗ trợ cho đồng minh Belarus trong cuộc khủng hoảng di cư đang diễn ra, Nga đã điều 2 máy bay ném bom chiến lược tuần tra không phận Belarus. Vừa qua, Điện Kremlin còn cáo buộc các nước phương Tây cố gắng bóp nghẹt Belarus với kế hoạch đóng cửa một phần biên giới. Hơn thế, theo truyền thông quốc tế, vấn đề làn sóng di cư ở biên giới Belarus có khả năng sẽ trở thành một cuộc khủng hoảng chính trị, kéo theo cả Nga lẫn NATO vào cuộc. Những lệnh trừng phạt từ Liên minh châu Âu EU với Belarus có khả năng mở rộng, trong bối cảnh EU cáo buộc Minsk sử dụng người di cư như một đòn trả đũa. Liên quan tình hình ở một số khu vực khác, hiện tình trạng lạm phát tại Mỹ đang ở mức cao nhất trong vòng 31 năm, tạo ra rủi ro chính trị cho Tổng thống Joe Biden. Theo cuộc khảo sát của USA Today, tỷ lệ tín nhiệm của ông Biden giảm xuống chỉ còn 38%. Đây là mức thấp kỷ lục kể từ khi ông Biden nhậm chức tổng thống. Tại Sudan, cuộc đảo chính của lực lượng quân đội vào hôm 25 tháng 10 đã khiến cho nội bộ quốc gia này rơi vào khủng hoảng. Mới đây, đại diện phe dân sự, Liên minh Lực lượng Tự do và Thay đổi đã bác bỏ kết quả cuộc đảo chính và tuyên bố từ chối bất kỳ cuộc đàm phán nào với quân đội. Điều này có thể khiến tình hình thêm bế tắc. Tại Afghanistan, lực lượng Taliban vừa tuyên bố đã bắt ít nhất 600 thành viên ISK có hành vi chống phá và giết người trong 3 tháng qua, gồm các thủ lĩnh hàng đầu. Ngoài ra, Taliban đã triệt phá 21 hang ổ của nhóm này ở một số tỉnh và cho rằng ISK hiện không phải là mối đe dọa lớn. Xin được chuyển sang một số thông tin thời sự xã hội nóng nhất. Thưa quý vị, giới chức trách Đức hôm nay thông báo nước ghi nhận kỷ lục 50.196 ca nhiễm mới trong 24 giờ qua. Đây là lần đầu tiên kể từ đầu đại dịch, Đức ghi nhận số ca nhiễm trong ngày vượt quá 50.000. Vừa qua, Trung Quốc tiếp tục đẩy biện pháp chống dịch nghiêm ngặt đi xa hơn nữa, đồng thời cảnh báo virus có thể bám trên các bưu phẩm. Cảnh báo được đưa ra trong lúc người mua sắm ở đây chuẩn bị cho ngày 11 tháng 11, ngày hội mua sắm lớn nhất trong năm do tập đoàn Alibaba tổ chức. Người đứng đầu cơ quan y tế Đài Loan Chen Shih-chung mới đây cho biết, hòn đảo này đang đàm phán với hãng dược phẩm Mỹ Moderna để sản xuất loại vaccine cùng tên, trước mắt nhằm cung cấp cho thị trường nội địa, sau đó sẽ xuất sang những nước xung quanh ở châu Á. Tuy nhiên, ông thừa nhận quá trình đàm phán gặp không ít khó khăn. Cũng tại Đài Loan, hòn đảo vừa qua diễn tập ứng phó khẩn cấp với sự cố hạt nhân ở khu vực bờ biển Đông Bắc vào thứ Tư ngày 10 tháng 11. Cuộc diễn tập tiến hành trước thềm trưng cầu dân Ý vào tháng 12 về việc chính quyền có nên tiếp tục kế hoạch xây dựng nhà máy năng lượng hạt nhân thứ tư hay không. Tại Cuba, Bộ trưởng Ngoại giao Bruno Rodriguez vừa qua phát biểu rằng Facebook hoàn toàn có thể bị kiện vì để những người bất đồng chính kiến tạo nhóm và lên kế hoạch biểu tình vào ngày 15 tháng 11. Ngoài ra, quan chức Cuba còn cáo buộc đứng sau các cuộc biểu tình này. Trong diễn biến khác, mưa lớn ở nhiều địa phương ven biển Sri Lanka và bang Tamil Nadu miền Nam Ấn Độ đã khiến ít nhất 25 người tử vong. Hàng ngàn ngôi nhà bị phá hủy, giao thông bị đình trệ. Riêng tại Sri Lanka, 20 người qua đời trong mấy ngày gần đây, chủ yếu do đuối nước. Tại Cameroon, một thiết bị phát nổ ở trường đại học Bua khiến ít nhất 11 sinh viên bị thương hôm thứ Tư. Thiết bị được ném lên giảng đường giữa lúc các nhóm ly khai nói tiếng Anh có xung đột với lực lượng chính phủ. NASA và công ty SpaceX của tỷ phú Elon Musk tiếp tục bắt tay phóng tàu chở 4 phi hành gia lên đường tới trạm vũ trụ quốc tế vào cuối ngày thứ Tư, 10 tháng 11. Trong nhóm bao gồm một nhà du hành không gian kỳ cựu và 2 người trẻ tuổi được NASA lựa chọn cho nhiệm vụ thám hiểm mặt trăng sắp tới. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida mới đây cho biết ông sẽ nhanh chóng thực hiện một số chính sách để giải quyết những thách thức mà đất nước đang đối mặt, nhất là về kinh tế, lạm phát và nguy cơ Covid-19 quay lại. Thủ tướng Kishida đưa ra phát biểu trên sau khi ông được Hạ viện tái bầu chọn làm người đứng đầu chính phủ. Một nhóm 9 thống đốc từ cả hai đảng của Mỹ vừa gửi một lá thư tới Quốc hội với nội dung thúc giục các nhà lập pháp thông qua gói hỗ trợ ngành công nghiệp chất bán dẫn để có thể sản xuất đủ chip cung cấp cho thị trường xe hơi. Các thống đốc dẫn chứng vì thiếu chip nên gần đây 2,2 triệu chiếc xe đã bị hoãn sản xuất, ảnh hưởng tới việc làm của hơn 575.000 người. Tập đoàn cơ khí và chế tạo máy khổng lồ của Mỹ General Electric mới đây cho biết họ sẽ tách ra làm 3 trong nỗ lực tái cơ cấu để vượt qua những khó khăn hiện tại khi công ty mắc nợ ngày một nhiều. Động thái trên đã khiến cổ phiếu của General Electric tăng 8,2% trong giao dịch gần đây. Quyền Thủ tướng Đức Angela Merkel mới đây đã tiếp nhận báo cáo hàng năm về triển vọng của nền kinh tế từ một nhóm các chuyên gia cố vấn cho chính phủ.
Trong tài liệu này, các chuyên gia đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế của Đức năm 2021 xuống còn 2,7%, chỉ bằng một nửa so với con số đưa ra hồi tháng 3. Tuy nhiên, họ tin rằng năm 2022, kinh tế Đức có thể tăng trưởng ở mức 4,6%. Thưa quý vị, tài tử Paul Rudd, diễn viên đóng vai người kiến của vũ trụ điện ảnh Marvel, vừa được vinh danh là quý ông quyến rũ nhất thế giới năm 2021 do tạp chí People bình chọn. Và Paul Rudd cũng chính là từ khóa đáng chú ý ngày qua với hơn 500.000 lượt tìm kiếm. Theo tờ People nhận xét, tài tử 52 tuổi có tính cách tốt bụng, thân thiện, chăm chỉ. Anh khá bất ngờ trước thông tin bình chọn và còn bông đùa rằng từ nay anh sẽ có cơ hội được dùng bữa tối cùng với Brad Pitt và Michael B. Jordan, các sao nam từng được People vinh danh những năm trước. Được biết, Rudd sinh năm 1969 tại bang New Jersey của Mỹ. Anh được yêu thích với nhiều dự án phim hài thành công tại Hollywood. Gần đây, tài tử giữ vai siêu anh hùng Ant-Man trong vũ trụ điện ảnh Marvel. Anh đang sống cùng vợ con tại New York. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với một clip ngắn sau đây. Một cặp vòng tay kim cương của nữ hoàng Pháp Marie Antoinette vừa được bán đấu giá 7,46 triệu franc Thụy Sĩ, tương đương khoảng 8,18 triệu đô la Mỹ, gấp nhiều lần so với ước tính ban đầu. Max Fawcett, người đứng đầu bộ phận đấu giá trang sức của Christie tại Geneva cho biết đây là món trang sức có hơn 200 năm lịch sử của Hoàng gia Pháp. Điều này đặc biệt thu hút giới sưu tập và những người đam mê trang sức trên thế giới. Người mua đã đấu giá qua điện thoại và giấu danh tính. Theo Reuters, món trang sức từng được nữ hoàng cất trong một chiếc hộp gỗ và gửi cho một cựu đại sứ người Áo. Bà gửi kèm một lá thư hướng dẫn ông cất giữ chúng ở nơi an toàn trước khi lên máy chém vì tội phản quốc. Bà qua đời vào năm 1793, sau đó chiếc vòng được truyền lại cho con gái bà, Madame Royal, và sau đó là nữ công tước xứ Parma. Nhà đấu giá Christie nói với Reuters rằng ban đầu hai chiếc vòng dự kiến sẽ thu về khoảng 2 đến 4 triệu đô la Mỹ. Những hình ảnh thú vị vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế. Chúc quý vị một buổi tối nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FPSC.